Cái nghề game thủ này nói thật là không đủ sống. Bố mẹ bắt đầu nghi ngờ về con đường của con trai mình đi. Mày đi như thế, mày thi đấu thì chả thấy tiền đâu, quả thành tích thì chả có cái gì cả. Mày mang cả bệnh về cho bản thân mày thì bố mẹ rất là lo. Theo em là cái gì là cái khó nhất cho em? Khó thì phải thua thì mới khó. Đầu tiên là kết quả, nó phải là một kết quả mình không như ý. Cái thứ hai là cái sự so sánh bản thân. Nếu em làm tốt hơn thì mình có thể thắng rồi. Giá như mình có thể làm tốt hơn, sao mình không làm tốt hơn nhỉ? Nếu mình được làm lại thì mình sẽ làm khác đi. Bản thân em thì em đâu còn cơ hội để làm lại đâu. Levi thì không thể nào vô địch FTP nữa rồi. Mình có một cái niềm tin rất là mãnh liệt rằng khi mà mình đã bước chân vào con đường này rồi là mình sẽ thành công. Em thật sự tin rằng là em sẽ làm được, em sẽ làm một game thủ giỏi. Xin chào các bạn, mình là TK and welcome to the Game Changers Podcast. Hôm nay TK có đội trưởng Levi, former đội trưởng Levi. Nghe cũng hơi lạ tí đúng không? Hơi lạ, chưa quen anh ạ. Xin chào mọi người, mình là Levi và cái podcast này thì nó sẽ được đăng lên khi mà mình đã thông báo giải nghệ rồi. Thì hiện tại mình sẽ trở thành cựu đội trưởng, cựu thành viên của Game Esports. Anh ơi nghe cũng hơi bị buồn tí nhé. Cái từ kiểu là anh cũng không hiểu nhé, but I think I know what the meaning means. But anyway, so bây giờ là chắc là nhìn lại về cái hành trình của em á, thì anh cũng muốn biết là bắt đầu lúc nào mà em thấy là em sẽ làm được một e-sport professional, một cái người game thủ chuyên nghiệp được. Và lúc nào? Nhưng mà về hành trình đi thì em nói sâu hơn về hành trình. Đó là nhà em bắt đầu kinh doanh tiệm net Internet Coffee từ lúc em lớp 1, lúc em có 6 tuổi nên là em tiếp xúc với máy tính rất là sớm. Xong rồi từ hồi nhỏ thì em nghĩ là em là một đứa có năng khiếu chơi game. Theo cái ý kiến chủ quan của em thì game nào em chơi em cũng nằm ở top, em nghĩ là 1% người chơi giỏi nhất, 1%. Với game trước đó là em chơi gì? Rất nhiều, kiểu em chơi đủ thể loại game luôn. Hồi xưa thì lúc mà mới ra thì chỉ có Đột Kích, Audition, Gunz, bla bla bla, rất là nhiều game từ hồi xưa. Và khi mà em chơi Liên Minh thì em cũng cảm giác đây là một game mà em chơi giỏi. Và cái góc nhìn của em về việc là em muốn trở thành một tuyển thủ chuyên nghiệp nó bắt đầu nó rõ hơn khi mà em nhìn thấy những tuyển thủ chuyên nghiệp trên thế giới người ta đang chơi tốt ở bên LCK, bên LPL hay là bên Bắc Mỹ và bên châu Âu. Thì lúc đấy ở Việt Nam mặc dù có phát triển rồi, nhưng mà khi mà em nhìn và em hướng về thì em nghĩ là những cái môi trường như LCK, LPL người ta mang cho em nhiều động lực hơn và nhiều cái sự rõ ràng hơn về con đường tuyển thủ chuyên nghiệp. Thì em nghĩ là nó sẽ bắt đầu từ khi mà em nhận thấy rằng em có đủ khả năng chơi game này đã. Em chơi game giỏi thì lúc em học lớp 11 là vào khoảng 2014. Ok. Và cũng nhìn thấy là môi trường Việt Nam mình cũng đang dần dần phát triển. Nó cũng không hẳn là chưa phát triển mà đang dần dần phát triển. Thế lúc đó là em đang chơi ở quán net của nhà của em, hay là em đã khi nào mà em mới vào Sài Gòn sao? Quán net ở nhà em thì lớp 1 là mở quán net và đến lớp 4 là đóng cửa quán net đấy luôn. Ok, so lúc đó là 2014. Xong em là em thấy là em là đủ là làm được người chuyên nghiệp thì em theo đi là em phải ở Hà Nội hay là em vào Sài Gòn hay sao? Lúc đấy em đang đi học. Em vẫn học cấp 3, học lớp 11 thì định hướng là kiểu gì thì kiểu cũng phải xong lớp 12 rồi. Lúc đấy là cũng 18 tuổi, xong rồi thi tốt nghiệp thì nói chung là mình hoàn thành cái cấp 3 xong đã. Làm gì làm. Mặc dù mà em vẫn đang đi học nhưng mà em cũng có nộp đơn để test vào những cái đội tuyển lúc đó và có pass, tức là đạt, và người ta kêu là em thi đấu chuyên nghiệp thì em phải đi sang Hà Nội em sinh sống cùng team các thứ. Không, em đang đi học anh ơi, em từ chối. Thì em lúc đó là vẫn ở Bắc Ninh à? Dạ vâng, vẫn đang đi học ạ. Thì lúc đấy thì cũng chỉ nghĩ là em nộp đơn vào để xem khả năng của em có đủ đạt không thôi. Thì ok, khi mà mình biết là mình đạt khả năng để mình có thể trở thành một tuyển thủ chuyên nghiệp thì mình cũng sẽ có nhiều thêm cái tự tin. Và vẫn sẽ tiếp tục hoàn thành cái việc học đã. Và sau khi mà em xong lớp 12, em thi xong Trung học phổ thông quốc gia thì lúc đấy là lúc mà em bắt đầu sang Hà Nội để vào Hà Nội Scarlet. Đơn giản thì bởi vì lúc đấy cái team Hà Nội Scarlet đang thiếu người. Chứ thật ra thì cái thời điểm nó cũng không đẹp lắm, tại vì lúc mà em thi xong thì nó cũng đang ở trong cái mùa giải của VCS rồi, nên nó cũng không có nhiều team đang tuyển người. Thì lúc đó là em chuyển nhà Hà Nội, em ở với đội.
Thì là bây giờ là Chính em, xác. tại vì anh không hình dung được Vâng ngày ạ. xưa là, tại vì anh chỉ biết là cái hiện tại đúng là mình game đang hoạt động kiểu gì. Thì Dạ. ngày xưa maybe em kể lại về cái khó khăn, các em đang ở đâu, cái cách mà nó khác biệt bây giờ với ngày xưa là sao? Nó có một cái, em nghĩ có một cái câu chuyện nó cũng khá thú vị và nó cũng mô tả được khá cái phần tính cách của em. Em lúc mà em đi sang Hà Nội để em vào Hà Nội Skynet ấy thì em chỉ nói với mẹ em thôi. Em bảo mẹ là mẹ ơi con sang Hà Nội đánh giải. Lúc đấy mẹ cũng chẳng biết là đánh giải là cái gì cả. Thế là em đem một cái ba lô quần áo, có vài bộ quần áo, đi xe buýt, bắt một chuyến xe buýt đi thẳng từ Bắc Ninh sang Hà Nội. Và lúc đấy thì em không nói với bố là tại vì em bị sợ. Em bị sợ là nhiều khi bố khó tính hơn mẹ. Nói ra bố không cho đi. Thế em bị sợ. Xong rồi khi mà em không nói với bố như thế thì vài hôm sau bố em đi từ Bắc Ninh sang Hà Nội để xem là thằng con trai mình đang làm cái gì. Tại vì không biết là làm game thủ là làm cái gì. Thế là lúc đấy thì em đang luyện tập tại một phòng net, nó không có được đủ cái điều kiện như là mình đang có một cái gaming house, mình có một cái văn phòng rất là bự. Thì lúc đấy không có, lúc đấy chỉ đơn giản là em luyện tập ở phòng net thôi. Thì bố em đến phòng net, bắt đầu nhìn thấy con trai thì bắt đầu bảo là anh chủ team, anh quản lý các thứ ra nói chuyện với bố. Lúc đấy là bố em sợ rằng em bị lừa sang Hà Nội, là bị lừa rồi, sợ là con bị bắt cóc các thứ. Thì bố em sang, sau khi bố em có một cái buổi nói chuyện cũng khá là dài với anh quản lý, anh Hiển lúc đó là quản lý của Hà Nội Skynet, và anh chủ team là anh Đạt. Thì nói xong thì bố thôi rồi, tin tưởng thằng con trai mình nó đang đi thi đấu thật. Xong bố về thì cũng nhớ quát cho một trận, làm gì đi làm phải nói chuyện với bố mẹ đàng hoàng. Thì từ lúc đấy thì cũng cho dù như nào thì cũng sẽ chia sẻ với bố mẹ về những cái dự định. Thì lúc đó vậy thì là sau là bố em cũng là ok, cũng là giống là cái từ muốn em là okay, đồng ý yes. Em đi vậy á. Yes. Thì lúc đó là được approval thì em mới thấy là tự tin, xong em sẽ all in lúc đó hay là sao? Thực ra thì em không biết sợ. Thì thực ra thì nếu mà nói về cái all in trong mindset á, là em đã all in từ lúc mà em thi xong cấp 3 rồi. Tức là đủ 18 tuổi, mình cảm giác như là những cái quyết định của mình ở thời điểm hiện tại thì bản thân mình sẽ là người chịu trách nhiệm. Và cho dù gia đình cũng hơi truyền thống và nhiều khi là bố mẹ cũng muốn con trai nghe lời bố mẹ và đi học hành các thứ đàng hoàng, nhưng mà mình 18 tuổi rồi thì lúc đấy em cũng có cái suy nghĩ rằng là bản thân mình đã quyết định đi con đường này rồi. Và trong đầu mình, mặc dù không nói ra với ai, nhưng mình đã all in ở trong não của mình rồi. Và khi mà mình quyết định thì mình cũng sẽ cố gắng để mình chịu trách nhiệm, và mình sẽ cố gắng theo đuổi nó tới cùng. Nên là nếu mà đúng thì em đã all in từ lúc mà em là thi xong cấp 3 thì em sẽ không học đại học nữa. Em sẽ quyết định em theo đuổi cái nghề này. Thế là lúc đó là khi nào em mới vào Sài Gòn? Tại vì là có một cái đoạn nào mà sau em vào Hà Nội á, mà em muốn quit luôn không? Hay là lúc mà đến tại vì nó cũng khó khăn hay là sao? Nó có khó khăn, em nghĩ là nó cũng rất khó khăn, nhưng mà em chưa bao giờ em muốn quit cả. Thì nó khó khăn đến vào lúc mà em bị bệnh. Hồi đó là em bị tràn dịch màng phổi. Thì em lúc đầu là phát hiện bệnh nó cũng hơi muộn, tức là nhiều khi em bị hơi cứng đầu ấy, em thấy người nó không khỏe thì em cứ uống những viên thuốc hạ sốt, xong rồi uống vào thì người nó cũng chẳng đỡ hơn gì cả. Nhưng mà mình thì mình sợ không dám đi khám, tại vì nói thật là đầu tiên là rất là ngại, tại vì bố mẹ nhiều khi cũng đang nghĩ rằng con trai mình ổn mà mình đi khám nhiều khi bố mẹ biết. Cái thứ hai là cũng sợ không có tiền nên là cũng giấu bệnh trong người. Và khi mà đi khám xong thì bác sĩ mắng quá trời, bệnh đến cỡ này rồi mà mày mới đi đến bệnh viện. Xong rồi bố mẹ cũng mắng ơi là mắng, xong rồi cũng mẹ thì rất là lo cho con trai, bố cũng lo cho con trai nữa. Thì lúc đấy là lúc mà em thấy nó là thời điểm mình khó khăn. Tại vì đầu tiên cũng phải nhắc về cái phong độ thi đấu hay là vấn đề thi đấu. Thì lúc đấy em thi đấu không được tốt, lúc em ở Hà Nội thì em thi đấu không được tốt. Xong rồi bị bệnh như thế nữa thì bắt đầu bố mẹ bắt đầu nghi ngờ về con đường của con trai mình đi. Mày đi như thế, mày thi đấu thì chả thấy tiền đâu cả, thành tích thì chả có cái gì cả, mày mang cả bệnh về cho bản thân mày. Thì bố mẹ rất là lo. Và thậm chí là cái thời điểm đấy là thời điểm mà mẹ em cũng không muốn em đi thi đấu nữa cơ. Nhưng mà bản thân em thì em chưa bao giờ nghĩ là em sẽ từ bỏ cả, em chưa bao giờ nghĩ là em sẽ quit cả. Em nhớ là lúc đấy em nằm viện đến 1 tháng.
Xong rồi lúc mà được ra bệnh viện rồi thì em vẫn còn những cái triệu chứng mà em phải uống thuốc để duy trì. Em uống thuốc đến gần 1 năm, tức là đến tận tháng 7 năm 2017 thì lúc đấy em mới được ngưng thuốc, và em phải uống thuốc từ bắt đầu từ tháng 8 tháng 9 năm 2016 cơ, tức là gần 1 năm. 1 năm. Và cái lúc mà em thấy khó khăn nhất là khoảng tháng 8 tháng 9 năm 2016. Lúc đấy là em ra viện rồi, đi về rồi, nhưng mà mình cũng bị mông lung, tại vì lúc đấy là team Hà Nội Skynet của em giải thể, giải tán team, disband cái team luôn. Thì anh em mỗi người chia ra một nơi, và lúc đấy là nhiều người game thủ người ta tìm những cách kiếm tiền khác, đi cày thuê đấy. Cái đấy thì không có ngại gì để chia sẻ với mọi người, tại vì dù sao thì cũng là một khoảng thời gian rất dài rồi, và mình nghĩ là nhiều các bạn khán giả ta cũng biết. Thì rất là nhiều anh em game thủ chạy đi cày thuê, tại vì cái nghề game thủ này nó thật là không đủ sống. Lương em lúc đấy là bao nhiêu? Chính xác là không có lương. Không có lương. Chính xác là được hồi đó là nhà phát hành game là Garena họ cho mỗi người 3 triệu một tháng, trong vòng đúng 3 tháng đánh giải thôi. Tức là nếu mà em đánh giải 6 tháng ấy thì chỉ có 3 tháng em có mỗi tháng 3 triệu thôi, là 9 triệu cả một mùa. Xong rồi tiền giải thì chia ra, xong rồi tiền giải cuối mùa thì em cũng chỉ được có vài triệu thôi. Nói chung là coi như là không có tiền đi. Thì nhiều người chạy đi tìm đi cày tiền bằng cách cày thuê để đủ sống thôi, chứ mình cố gắng mình trang trải chứ cũng không có phải là ý gì xấu. Nhưng mà em không. Em lúc đấy là em nhớ là em về Bắc Ninh rồi, nhà cũng không có máy tính. Thế là có một cái máy tính nhưng mà nó cũng không có đủ chất lượng để mình try hard. Thì lúc đấy là em sáng dậy là người rất là mệt mỏi, với cái điện thoại bật vào bài nhạc truyền cảm hứng, nghe xong bài nhạc bật dậy đi ăn sáng, uống thuốc, đi ra tiệm net, xong rồi login account vào rank hàn, xong rồi cố gắng try hard, xong rồi bắt đầu trưa về ăn cơm trưa, uống thuốc, chiều lặp lại y chang như thế tầm độ 1 tháng. Thì em nghĩ cái tháng đấy là tháng mà em thấy rất là khó khăn, tại vì cũng chưa rõ ràng tương lai. Nhưng mà em cảm nhận được một điều là em sẽ có một team nào đấy tuyển em, và GAM tới, Boa Marine mới đúng, thì bây giờ là GAM tới, anh Tinekun tới và GAM tuyển em. Và em nghĩ là tất cả những cái niềm tin của em nó đang được đáp trả bằng cái việc là em được vào GAM thời điểm đó. Lúc đấy thì là lúc mà em vào Sài Gòn. Thì lúc đó là ở bên Tinekun gặp em thì em vẫn ở Hà Nội, xong kéo em về Bắc Ninh. Vâng, em về nhà. Xong kéo em vào Sài Gòn. Yes. Thì đến lúc đó là mọi thứ thay đổi. Yes. So về cái thay đổi đó là thì em kể về cái thay đổi đó lúc mà vào Sài Gòn. Was it a level up hay sao? Yes, for sure. Tại vì hồi đó nếu mà ai theo dõi Liên Minh ở thời điểm đấy thì cũng đều biết là cái hào quang, những cái ánh nhìn của fan hâm mộ, của người xem giải đều hướng về game, về Boa Marine lúc đó. Đấy là team nổi tiếng nhất, có fanbase đông nhất. Thì được vào team mà được nhiều người chú ý, với một thằng nhóc mà cũng lúc đấy là 19 tuổi. Thì nó cũng hào hứng đi, nó cũng sướng hơn, được nhiều người chú ý đến hơn. Tại vì dù sao thì tuổi trẻ lúc nào cũng là tuổi mình muốn chứng minh. Nên là được nhiều người chú ý đến thì mình cũng gọi là có thêm những cái động lực để mình chứng minh. Thì lúc đấy level up ở đây là level up có nhiều ánh nhìn về mình hơn thôi, và mình cũng cần phải cẩn thận hơn, mình phải cố gắng hơn nữa để mình chứng minh được nhiều hơn, tại vì có nhiều người hướng đến mình quá. Còn về bản chất thì em vẫn là thằng nhóc đấy, vẫn là thằng nhóc mà vẫn cố gắng, vẫn luyện tập chăm chỉ. Và được một cái là cái môi trường luyện tập nó đã khác rồi. Xung quanh mình toàn là những người anh lớn, toàn là những huyền thoại trong nghề, và toàn là những người mà người ta có chuyên môn cao, người ta có khả năng để giúp mình đi xa hơn. Nên đấy lúc đó là có ai? Có, đầu tiên là có anh Tinekun chắc chắn rồi. Có Optimus là Optimus. Yes. Có Ashi chắc chắn là anh biết. Yes. Ren là người đi đằng trên, sau đó thì Ren sau đó sẽ thay bằng Stuck. Và có Slay, cùng với đó là Sek. Anh Sek bây giờ là lúc trước là huấn luyện viên của FPTC. Thì những con người đấy chung nổi bật nhất thì chắc là anh Tinekun, Optimus và anh muội Ashi thôi. Đấy là những người mà thật sự ở thời điểm đấy thì ai cũng sẽ tôn trọng. Đã là huyền thoại trong nghề ở thời điểm đó rồi. Và em cũng như vậy. Nên là em được làm việc với những con người đấy thì em cũng cảm thấy mình level up hơn nhiều.
cho anh là về anh Tiniku anh cũng chỉ gặp 1-2 lần thôi. Dạ. Thì lúc đó thì là em có câu chuyện gì vui vui để em chia sẻ với mọi người không? Nếu mà đến thời điểm hiện tại nha, em nhìn về anh Tiniku, em hay gọi là anh Nị. Thì em nhìn về anh Nị ở thời điểm hiện tại nha, em cực kỳ respect anh Nị, những gì mà anh Nị đã làm cho Liên minh huyền thoại. Nó không phải là việc nhiều hay là ít, nó là cái việc, những cái thứ mà anh ấy làm á, anh ấy làm hoàn toàn vì đam mê. Anh ấy có thể bỏ tiền ra để cho đội tuyển, anh có thể bỏ tiền ra, em có thể từ chối những cái lương gấp hàng chục lần, hàng trăm lần để anh có thể ở lại với đội tuyển. Anh có thể coi như là hy sinh những lợi ích của bản thân để dành cho đội tuyển của anh ấy, để dành cho con game Liên minh huyền thoại. Nên là em cực kỳ respect anh Nị, và anh Nị cũng là người thầy có thể nói là đầu tiên của em. Và cho đến thời điểm hiện tại thì em vẫn coi anh Nị là một người thầy của em thôi. Thì câu chuyện của anh Nị về hồi đó thì mọi người chắc nếu mà mọi người để ý trên mạng thì cũng biết là cái tính của anh Nị rất là khó tính và nổi tiếng với những giai thoại gọi là chửi không hồi chiêu. Tức là cái mồm anh ấy mà chửi ai là cái thằng đó chỉ có gọi là ngợp thôi. Anh ấy chửi rất là ghê, và em nghĩ là cũng xuất phát từ cái việc là anh ấy muốn mọi người tốt lên. Và khi mà mọi người không đạt được cái tiêu chuẩn của anh ấy thì nóng tính, bắt đầu mày phải làm tốt, mày phải làm tốt. Nhưng mà thì cái tính của anh Nị là một người mà ở thời điểm đó chửi rất kinh. Nhưng mà đối với bản thân em đi thì em nghĩ là em làm tốt được những gì anh ấy dạy. Nên là chắc là chửi em cũng ít. But maybe là cái mà em học được mà em sẽ nhớ cả đời mà anh Tiniku dạy cho em là em thấy what's the one lesson mà em học được ở bên Tiniku mà em khi nào cũng giữ? Cách để chửi à? Em nghĩ là sự nghiêm túc đi, sự nghiêm túc. Tại vì tất cả những cái gì mà con người làm cho cảm xúc mình nó dâng cao lên, ví dụ như mình có những cái động thái chửi hay là gì đi thì nó cũng xuất phát từ cái sự nghiêm túc với nghề. Mình thật sự mình nghiêm túc, mình muốn là cái công việc mình làm nó có sự tiến triển, và mình muốn đội mình làm được, đội mình là đội số 1 thì mình mới phát ra những cái cảm xúc đấy. Thì em nghĩ là cái sự nghiêm túc với hầu hết tất cả những cái việc mà anh ấy làm. Đấy, cho đến thời điểm hiện tại bây giờ đang lướt trên mạng xã hội là thấy anh ấy đang học tiếng Hàn. Anh ấy biết rất nhiều thứ tiếng. Wow. Tiếng Anh, tiếng Trung, tiếng Hàn, tiếng Thái, tiếng Đức, tiếng nhiều tiếng, nhiều khi em chưa bao giờ em nghe thấy mà anh ấy biết. Thậm chí tiếng Ả Rập luôn. Really? Nhưng mà có thể là tiếng Ả Rập không giỏi bằng những tiếng khác. Thì bây giờ anh ấy đang học tiếng Hàn trên mạng, thậm chí anh ấy học, anh ấy đọc sách, đi học thầy giáo, đi học cô giáo, đi học nói chuyện với người Hàn các thứ. Thì đấy là cái sự nghiêm túc mà anh ấy làm với những việc mà anh ấy muốn làm. Thì đấy là cái mà em thấy ngưỡng mộ và học được. Thì bây giờ là ví dụ Archie sao, lúc đó là Mr. Muội sao? Về anh Muội thì lúc đấy thì hiền, rất hiền. Hiền không phải giống bây giờ. Không phải giống bây giờ. Thời gian đã làm gì với anh Muội vậy? Thì anh hiền lắm. Anh giống như kiểu một người anh cả. Anh ấy bao bọc cho mọi người khỏi những sự nghiêm khắc của anh Nị. Hồi đấy Mớt cũng nghiêm khắc thì anh Muội cũng là người bao bọc cho mọi người trước những sự nghiêm khắc của anh Nị hay là Mớt. Thì lúc đấy anh Muội là người ít nói, hiền, lúc nào cũng quan tâm đến những thằng em, đặc biệt là đến với những cái bao tử của những thằng em. Mọi người nhìn anh Muội thì cũng biết mà. Thì rất hay rủ mọi người đi ăn. Thì cái mà em học được em nói luôn, đó là sự quan tâm đến những người đồng đội của mình, những người em của mình. Mặc dù ở thời điểm hiện tại thì anh Muội cũng hơi khó tính đấy nhá, không biết là học từ đâu ra cái vụ khó tính đấy, nhưng mà cái thời gian nó cũng làm thay đổi anh Muội khá rồi. Lúc đấy thì hiền lắm. What about the one and only Mr. Cường Bảy Núi, Mr. Optimus? Mr. Optimus sao? Cường Bảy Núi à? Must thì lúc đấy nó giống như là không hẳn là bản sao, nhưng mà cũng rất là giống anh Nị hồi đó. Tức là nó đều xuất phát từ cái sự nghiêm túc với nghề. Sự nghiêm túc với nghề và những cái nghiêm khắc với bản thân, nghiêm khắc với những người xung quanh, làm cho Must nó cũng có một cái tính nó hơi dễ khó chịu, nhiều khi cũng dễ nóng tính. Must thì em nhớ có một cái kỷ niệm, với kỷ niệm mà em nghĩ là cũng đã được kể nhiều lần qua nhiều người rồi, hoặc là em không chắc lắm, nhưng mà nếu mà các bạn khán giả chưa nghe thì mình có thể kể. Đây là một chuyện mà nhiều khi nó cũng hơi tế nhị, nhưng mà cái câu chuyện đấy nó bắt đầu từ hôm mà Gam có một trận đánh, em nhớ là với IG,
YG lúc đó là tiền thân của Buffalo Sài Gòn. Sài Gòn Buffalo Beer. Không biết là thành Viking luôn rồi. Viking, okay, yes, okay. nó rất nhiều đời đội tuyển đã qua. Thì hồi đấy có một cái lần mà bọn em thi đấu, thì hôm đấy em đánh không tốt. In the end thì bọn em vẫn thắng, kết quả thì vẫn thắng, nhưng mà thắng nó không đẹp lắm. Thì lúc đấy Merce nó có chửi đồng đi. Nó nói cái gì mà liên quan đến việc hơi tế nhị nha, thì nó nói cái gì mà liên quan đến việc thi đấu như bán độ. Thi đấu như bán độ. Thì nói thật là lúc đấy là em giận. Em rất giận, nhưng mà cái vị thế của em nó là một thằng nó không được như bây giờ, nó là một thằng tuyển thủ mới, tuyển thủ trẻ, không có nhiều tiếng nói. Và khi mà mình giận thì bây giờ mình làm gì được. Thì em nhớ buổi tối hôm đấy là em bỏ gaming house, em đi em thuê một khách sạn cỡ hơn 100.000 một đêm mà. Em ra khách sạn để em khóc. Yes. Tại vì em giận mà. Mình giận mà mình kiểu bị... Bây giờ thì hết rồi nha. Bây giờ thì em với Merce rất là thoải mái và nói chuyện rất là ok với nhau. Nhưng mà thậm chí là không phải là bây giờ, mà là sau lúc đó thì là clear với nhau là hết rồi. Nhưng mà lúc đó thì rất là giận. Thì tối hôm đó thì em có thuê không phải là khách sạn nữa, một cái nhà nghỉ thôi. Đấy thì em khóc hết một đêm. Xong rồi đêm sau thì có anh Nị, có anh Muội và chị người yêu anh Muội đi kiếm với em. Thì em bảo em làm khách sạn này, xong đón em về. Thì có một kỷ niệm đấy, đúng là một kỷ niệm vui. Em nghĩ đến thời điểm hiện tại nhìn về cũng vui thôi. Nó nói về cái sự nghiêm khắc của Merce với nghề, cái sự gọi là muốn chiến thắng của Merce. Và nhiều khi là bản thân em thì em không biết là cái vụ đấy có nói lên được cái điều gì về cá tính của em không. Nhưng mà đấy, nhiều lúc em cũng không phải là người mà giận nảy xong rồi chửi lại hay là bật lại gì cả. Em cũng biết là biết trên biết dưới, biết vị thế của mình hồi đó cũng chỉ là một người mới thôi, nên là thôi, có gì thì giận, nhưng mà chắc cũng chỉ dám tự giải tỏa bằng cách mà không làm ảnh hưởng đến ai. Nên là đấy là cái kỷ niệm, không biết là các bạn nghe chưa, của em với Merce. Thì bên đó cũng một cái bài học cho em. Thì ở trong cái lúc đó là em thấy là em học được gì về cái việc đó, về cái trải nghiệm đó? Về bản thân em đi thì em cũng không biết là nó có cái bài học gì trong đó hay không. Tại vì về câu chuyện thì tại vì em cũng là một đứa mà muốn thắng. Thì nhiều khi thì cái tiếng nói của em chưa đủ để em nói ra được những cái mà em đang suy nghĩ trong lòng. Nên là em giải tỏa bằng cách là em để cảm xúc nó trôi ra, kiểu qua nói cười chứ không qua cảm xúc của cá nhân. Thì chắc là bài học thì nếu mà bây giờ mà gặp những cái chuyện tương tự thì em sẽ cố gắng em mạnh dạn lên, em nói chuyện một cách tử tế hơn, để cho em nghĩ là nó sẽ làm cho tất cả mọi người trong câu chuyện đấy nó cảm thấy thoải mái hơn. Và em không biết là lúc đó thì mọi người trong câu chuyện đấy nó nghĩ như nào. Nhưng về bản thân em thì ok, em có thể handle được cái cảm xúc của mình. Khi mà nó ra rồi là nó ra thôi, xong đó mình làm việc một cách bình thường trở lại. Nhưng mà có thể là cái hành động của em lúc đó làm cho những người ở trong câu chuyện đó, kể cả là Merce, kể cả là anh Nị, anh là huấn luyện viên, hay là anh Muội là một người đồng đội, một người anh lớn trong team, mọi người cảm thấy khó xử. Thì nếu mà bây giờ em làm lại thì em nghĩ là em sẽ nói chuyện một cách đàng hoàng tử tế hơn, để cho mọi người nó thoải mái hơn với nhau, hiểu nhau hơn. Lúc đó là vẫn trẻ, không biết là cách để tỏa cái anger của mình đó, đúng không? Thậm chí là không dám luôn này, không dám luôn đấy lúc đấy. Đó là rookie ở trong noob ở trong team, đúng không? Không dám, không noob đâu, nhưng mà em nghĩ là rookie thôi. Chứ lúc đấy là cũng pro rồi. Thì bây giờ bây giờ là về thao điện tử, cái khó nhất cho em á, là cái áp lực của khán giả này, hay là cái kết quả, hay là cái mà em đang cạnh tranh với bản thân hàng ngày? Theo em là cái gì là cái khó nhất cho em? Vậy em nghĩ là nó sẽ mix lại. Đầu tiên là kết quả, khó thì phải thua thì mới khó. Thế là đầu tiên là phải thắng thì dễ rồi. Thì đầu tiên là kết quả, nó phải là một kết quả mình không như ý. Cái thứ hai là cái sự mix một chút của cái so sánh bản thân. Tại vì nó là câu chuyện khi mà mình thua, mà khi mà em thua xong rồi em lại có một cái suy nghĩ là nếu em làm tốt hơn thì mình có thể thắng rồi. Và sau cái câu chuyện đấy thì em sẽ bị nghĩ hoài, trong đầu em sẽ bị nghĩ là giá như mình có thể làm tốt hơn, sao mình không làm tốt hơn nhỉ? Nếu mình được làm lại thì mình sẽ làm khác đi.
thì những cái câu hỏi đấy về bản chất nó cũng sẽ giúp cho em ở những cái lần sau em làm, nhưng mà nó cũng là cái thứ mà nó hơi ám ảnh. Bởi vì nó làm cho tâm trạng của mình, nó làm cho cái suy nghĩ của mình nó cứ bị quay cuồng trong những cái câu hỏi mà nó nhiều khi nó cũng không phải là dễ trả lời. Thì đấy là cái mà em nghĩ là khó nhất. Lúc mà em hay gặp mấy cái trường hợp đó mà em cứ suy nghĩ lại thì là làm sao để em vượt qua cái khó đó? Thú thật nhá, ví dụ như là hồi 2023 có anh TK rồi, mình đi MSI và bị Rainbow Seven thì thua Rainbow Seven ở thời điểm đó, thua một đội mà mọi người nói là Wildcard á, thì về bản chất thì mọi người kỳ vọng mình sẽ thắng nhưng mình thua, và tất cả những cái búa rìu dư luận là nhắm vào mình, những cái câu chửi hay là những cái tiêu cực thì nó đều nhắm vào mình hết, và mình cũng hiểu là mình xứng đáng. Nói chung mình thua thì mình xứng đáng bị những cái đấy, nhưng mà những cái đấy nó không phải là nó chỉ kéo dài 1 tuần, 2 tuần, 1 tháng, 2 tháng, nó kéo dài nửa năm, 1 năm, thậm chí là đến thời điểm hiện tại nhiều khi là có vài bạn là vẫn nhắc lại. Nên để em vượt qua được cái điều mà mình đã gặp phải năm 2023 đấy thì nhờ cuối năm đó mình gặp lại Rainbow Seven và mình gặp cả Lao, thì mình thắng và mình được vào vòng Swiss của chung kết thế giới. Thì đấy là cái mà em nghĩ là nó giúp em vượt qua được. Còn nếu mà mình không có cái thắng lợi năm 2023 cuối năm đấy thì nhiều khi là đến thời điểm hiện tại là nhiều khi là vẫn còn đang đau trong lòng. Nhưng mà anyway em nghĩ là phải có một cái sự chứng minh bằng kết quả. Thì nếu mà mình làm được cái việc đấy thì em nghĩ là mình sẽ vượt qua được cái nỗi đau đấy một cách dễ dàng. Đó là vẫn là một cái anh ở trong đầu anh là anh luôn luôn nhớ là lúc đó là mình đang là undefeated, đúng không? VCS chưa thua một trận nào, xong đi đến MSI là được đại diện cho VCS. Lúc đó là câu chuyện mọi thứ đó là anh nhớ là anh cũng rất là bất ngờ. Xong nhìn thấy các em lúc đó đang khóc hay là đang buồn thì lúc đó anh cũng nhớ là anh cũng muốn khóc luôn, và anh cũng anh wanted to be the big brother there, you know. Vậy cái câu chuyện đó là một cái cũng là đương nhiên là ở trong cái hành trình của mình không phải khi nào cũng có cái up, nó phải có cái xuống. Cái xuống đó là cái bài học của mình để mình vượt lên. Năm nay cũng xuống nữa. Hopefully sẽ có nó phải xuống rồi nó mới lên được. Rồi, thôi bây giờ cái nào đang đau hơn cho em, lúc đó là 2023 MSI hay là năm nay ở cái trận Team Secret Whale theo em? Nếu mà nhìn lại thì là năm nay chứ. Năm nay. Tại vì bản thân em thì em đâu còn cơ hội để làm lại đâu. Nhưng anh TK thì vẫn còn đây đúng không? Có 5 năm sau có thể gam vô địch vị MCP hay gì đó, nhưng mà Levi thì không thể nào vô địch MCP nữa rồi. Nên đối với em thì nếu mà nhìn lại ở thời điểm hiện tại chắc chắn là bây giờ cái nỗi đau bây giờ khi mà không đi được chung kết thế giới thì nó đau hơn. Phải chịu. That's life, right? I mean, that was đúng là cái ngày đó là khó. Nên vì kể về cái câu chuyện đó là sau trận đấu là anh này, em này, Kiaya này, Izumin ngồi ở trên nóc nhà bên gaming house. Xong lúc đó cũng khóc, cũng chia sẻ nhiều cái câu chuyện, mà cũng là có một cái buổi nói chuyện cũng là good conversation. I loved it. Em nhớ gì về cái câu chuyện đó? Nhớ chứ, em nhớ chứ. Em nhớ nhất thì sẽ là chuyện mà cái mindset của Kiaya. Thì lúc đấy là lúc mà cái lý do mà Kiaya lên đấy trước là do Kiaya muốn đi lại trên đó để có thể có được một khoảng im lặng để mình nghĩ về những cái việc mà Kiaya đã làm chưa tốt để có thể phát triển. Thì đấy là cái mindset mà em muốn học, muốn phát triển hơn. Em cũng có những khoảng lặng như thế, nhưng mà ví dụ nhìn thấy một người em của mình, một người bây giờ không biết là Kiaya có trở thành đội trưởng của GAM chưa, thì một người em của mình, một người mà sau này nó sẽ là người mà nó thay mình để nó gánh vác cái team này lên, thì một phần là tự hào, một phần là an tâm, một phần là mình cũng học được thêm. Nên đấy là cái mà em nhớ nhất. Đó là lúc mà anh cũng hơi ngạc nhiên, tại vì lúc đó là anh với Izumin đang bàn ở trên là biểu what the fuck just happened, right? Thì lúc đó là anh với Izumin đang ngồi đó đang bàn lại về bây giờ sẽ, tại vì là mình đang là
lúc đó thật sự là anh cũng là all in tất cả mọi thứ rồi, mình đang là có chuẩn bị, mình đang câu chuyện của mình nó đang align hết, xong một phát là mình không hình dung được cái outcome, cái kết quả nó như vậy. Thì lúc đó là anh với Izumin đang nói chuyện, xong sau đó nhìn thấy Ki đang lên, đang nghe tai nghe, nó nói what are you doing? Thì lúc đó Ki nói là đang muốn có thời gian để giống em mới kể á, thì đương nhiên là nó cũng làm cho anh cũng rất là tự hào để nhìn thấy cái trở thành của Ki á, một người mà mọi người không biết câu chuyện của bạn. Và đó cũng là vì bạn được có cơ hội để làm nhiều cùng em. Anh thấy là bạn cũng học được rất là nhiều qua em, thì là cái đó là anh cũng làm cho anh cũng tự hào và cũng rất là happy để nhìn thấy bạn đang becoming the new captain of GAM, man. Nhớ nha thằng Sang. So, anh cũng chưa quen gọi là Captain Levy. You always be Captain Levy to me, but là bây giờ là Captain Kiaya cũng có một cái gì nó cũng hơi lạ lạ. Vì tên của kia chắc là cũng hơi cute một tí. Yeah. So it's different. Captain Levy is easy to say, Big shout out to FPT Telecom for keeping our team connected, not only with this podcast, but with our fans, the community, and everyone around the world. Thank you for helping us to continue to level up and share our story from Vietnam to the rest of the world. Thank you, FPT. Let's continue this journey together. Thì trong Liên minh điện thoại thì có ít mấy bạn game thủ được đi nước ngoài. Em là một người trong đó. Thì bây giờ anh cũng muốn nghe về cái câu chuyện mà cái khó khăn của em lúc mà em sang bên Bắc Mỹ trước mà, đúng không? Yes. Bắc Mỹ. 100 Thieves. Yes. Chắc đầu tiên thì phải kể về cái hành trình mà em sang đấy đi. Thì em nghĩ là khá là bồng bột. Tại vì lúc đấy là nó mới có một cái hệ thống giải mới là Academy. Lúc đấy thì em cũng có những cái lựa chọn khác. Đầu tiên em lựa chọn đâu? Trung Quốc. Yes. Mà tại sao em chọn để sang bên Bắc Mỹ? Em bây giờ em nhớ như in cái cảm giác đấy luôn. Thậm chí em nhớ được là cái cảm giác của em khi mà em đưa ra cái lựa chọn của em luôn. Là lúc đấy thì em chỉ nghĩ là em muốn vô địch. Và em nghĩ là Bắc Mỹ là một cái giải đấu mà nếu mà mình sang đấy thì mình có tỷ lệ vô địch cao hơn. Đấy, nếu mà thật sự cái suy nghĩ của em ở thời điểm đấy là y chang như vậy. Và em cũng chẳng biết là em sẽ đi đến nơi đâu, có những cái layup như nào, sẽ thi đấu ở đâu. Em chỉ nghĩ là khi mà em sang đấy thì em sẽ được đánh. Trong đầu em chỉ có vậy thôi. Kiểu em end up ở một cái academy mà cũng không có cái khả năng lên trên, tại vì ở trên đang có 2 người Hàn và cái layup tất cả mọi thứ nó khác hoàn toàn. Thì đúng là một cái quyết định mà cho em nói bao nhiêu lần thì nó là một quyết định sai lầm của em. Nên đấy là cái sự thiếu hiểu biết. Đấy là sự thiếu hiểu biết của em khi mà em quyết định sang bên Bắc Mỹ và vào một đội tuyển Academy ở thời điểm đó. Thậm chí em không biết Academy là một cái gì. Lúc đó là em nói chung là rất là dại dột, khi mà thậm chí mình cũng không biết là cái giải đấu mình sẽ đấu là cái giải gì. Nên em sang Mỹ năm 2018. Và một năm em ở bên Mỹ đấy thì em nghĩ là nó ảnh hưởng đến em khá nhiều. Nhưng mà về bản thân em thì em cảm thấy em không bỏ cuộc, em vẫn giữ được cái nhịp luyện tập, em vẫn cố gắng tập hàng ngày, rồi vẫn kiểu có một cái niềm tin, một cái hy vọng rằng á mình sẽ làm được. Thì cho dù em có cố gắng như nào thì tại vì hiện thực nó cũng tát cho em cái bộp, làm cho cái sự tự tin của mình bị ảnh hưởng. Và lúc mà em từ Mỹ sang Trung Quốc thì lúc đấy em lại có thêm một cơ hội nữa. Thực ra đấy là một cái cơ hội chính thức nha, tại vì nếu mà bây giờ em nhìn lại thì em không coi cái việc sang Mỹ là một cơ hội, tại vì về bản chất thì cũng không có cơ hội gì cả. Vẫn đã tạo cơ hội cho em để đi Trung Quốc, nên đúng là không? Yes, thì thực ra nó cũng không hẳn, tại vì nếu mà em không chọn sang Mỹ thì em đã có cơ hội sang Trung Quốc ở thời điểm 2017 rồi. Và cái thời điểm đấy thì em nghĩ nó có thể là một cái thời điểm đẹp hơn, khi mà kiểu tất cả mọi thứ nó sẽ còn nguyên vẹn, kiểu sự tự tin hay là bla bla bla, trình độ các thứ thì nó vẫn còn nguyên vẹn hơn. Nhưng mà em sẽ không trách được người khác. Tại vì em phải thành thật với bản thân rằng em đã có một cơ hội ở năm 2019 rồi. Và em không làm tốt được cái cơ hội đấy. Em cũng không đi vào quá sâu, em chỉ muốn nhìn lại về cái hành trình của bản thân và cái suy nghĩ của bản thân rằng em đã chưa nắm bắt được tốt cái cơ hội đấy và em đã làm chưa tốt, nên là mọi thứ nó cũng có thể như là nó không đi theo hướng mà em đã từng muốn. Nhưng mà khi được end up tại GAM, về lại GAM thì em nghĩ là mọi chuyện nó tốt hơn.
với em. Và cho đến thời điểm hiện tại nhìn lại thì cái hành trình mà nhiều năm vừa qua rồi ấy, thì em không biết được là cái con đường kia nếu mà em làm khác đi thì nó sẽ đưa em đi đến đâu. Nhưng mà ở thời điểm hiện tại cái hành trình mà em đang đi và kết thúc ở cái điểm này thì em nghĩ nó không phải là quá tệ. You should be proud, man. Và bây giờ là anh hỏi em là bây giờ cái bài học lớn nhất lúc mà em sang bên Bắc Mỹ đi là cái gì? What was the biggest takeaway cho em lúc đó? Lúc mà bây giờ em nhìn lại á. Chắc là nếu mà đứng trước một cái quyết định gì đấy nó to lớn, nó ảnh hưởng đến cuộc đời của mọi người, của em và có thể của các bạn đi, thì chắc là nên suy nghĩ một cách cẩn thận hơn, một cách thấu đáo hơn, và nên cũng có thêm những cái ý kiến mà của những người mà bạn tin tưởng, thì em nghĩ là nó sẽ, cái quyết định mà mình đưa ra cho dù nó là quyết định gì thì nó cũng sẽ hợp lý hơn. Nên cái bài học mà lúc mà em sang bên Trung Quốc, có một cái bài học nào đó mà em chia sẻ với mọi người đó? Ở Trung Quốc thì em nghĩ là lúc đấy thì cái sự tự tin của em nó cũng sẽ bị ảnh hưởng khá nhiều rồi trước đó, nên em nghĩ là mình làm gì thì mình cũng nên có một cái niềm tin rằng mình sẽ làm được. Và lúc mà ở Trung Quốc thì em nghĩ là cái niềm tin đấy của em nó cũng bị lung lay khá nhiều rồi, nên là cũng một phần vì đấy mà em làm không tốt. Em nghĩ thế, đấy là ý kiến chủ quan về góc nhìn cá nhân của bản thân thôi. Em nhìn về hướng của em nhiều hơn là nhìn ra bên ngoài, nên là cái đấy là cái mà em nghĩ nếu mà mình có thể làm được ở trong cái thời điểm đó thì mình sẽ có được một kết quả nó tốt hơn. So bây giờ là sau 10 năm cái sự nghiệp của em thì bây giờ là em đang muốn mọi người nhớ em là how do you want them to remember you? Em muốn mọi người nhớ đến em, nhìn về em theo một cái hình tượng của một mẫu người mà em đã cố gắng để em vươn lên, cố gắng để em hoàn thiện, cố gắng để em tiến bộ, và em cố gắng để em giúp đỡ những người xung quanh. Tại vì em là đội trưởng cũng được 2019 đến giờ là 6 năm cỡ đó đi, 5-6 năm. Thì khi mà em làm đội trưởng thì em bắt đầu em quan sát đến những người đồng đội nhiều hơn, và em cũng nhận biết được rõ hơn cái câu chuyện rằng cái game này là game 5 người, và thậm chí là không phải là mỗi 5 người quyết định đâu, còn hàng tá người phía sau, ban huấn luyện, thậm chí là ban lãnh đạo các thứ, thì nếu mà em giúp được càng nhiều cho những người khác thì cái tỷ lệ chiến thắng của em sẽ càng cao hơn. Nó cũng sẽ quan trọng không kém gì cái việc em giúp đỡ bản thân em cả. Nên là nếu mà em muốn được nhớ tới hình tượng như nào thì em nghĩ là bản thân em đã tự hào nói rằng em cũng đã rất là cố gắng, và em nghĩ rằng em muốn được nhớ tới theo cái kiểu là ok, đây là một người mà đã rất là cố gắng trong cái việc mà người ta làm. I mean, dude, nếu mà anh xem cái clip mà MV á của Chung Kết Thế Giới á, mình nhìn thấy là họ đang kể về em là một người giống là main character trong 4 người mà ai cũng là một cái người icon á. Thì lúc mà em xem là anh cũng biết chắc là em cũng đã làm reaction video rồi á, anh cũng muốn em kể lại cái câu chuyện lúc mà em mới xem, cái cảm xúc của em ở lúc đó, tại vì là lúc mà anh nhìn thấy cái đó anh cũng rất là tự hào. Lúc đầu em xem em không nhận ra đây là em cơ. Bắt đầu đến cái cảnh mà có bóng lưng Olivia ơi, it's me. Thì lúc mà xem đầu tiên em cũng không biết là em. Xong bắt đầu quay lại em bắt đầu tôi nè. Thì đúng là tự hào, thì cũng rất là tự hào. Nhưng mà thật sự thì em vẫn có cảm giác là những gì mà em làm thì nó cần phải làm nhiều hơn thì mới được xứng đáng được như thế. Thì em nó cũng không phải đến nỗi là mình đánh giá thấp bản thân mình quá, nhưng mà mình cũng có cảm giác như là những gì mà mình làm nó chưa đủ. Nó chưa đủ, mình vẫn muốn làm nhiều hơn để mình xứng đáng hơn được người ta có thể là tôn trọng hay là vinh danh như thế. Nhưng mà chắc bây giờ thì nó cũng không quan trọng nữa, bây giờ nghỉ mất rồi. No, but I will say là đúng là luôn luôn mình sẽ là we're the hardest on ourselves, là luôn luôn khó cho bản thân. So là luôn luôn nghiêm khắc với bản thân. Đúng ạ. Thì là ở đây là for sure là Riot và một người chọn em, họ có lý do, họ nhìn thấy cái mà em hy sinh bao nhiêu năm, mà em đã đóng góp cho Liên minh điện thoại, cho cộng đồng, cho game, cho all of LOL esports. So I think you should be very proud of that, and I think there's no better person than you to be in there, man. Thank you anh. With the idols, with all. Lúc đó anh xem anh cũng rất là damn, tại vì là anh biết là cái production để làm một cái MV như vậy á, thì nó cũng không phải là một cái việc nhỏ, và họ
cũng give you your flowers. Yêu ái. You should be proud, bro. Tại vì anh cũng muốn nói chuyện với em về cái việc mà là đương nhiên là ở Việt Nam thì là mọi người khi nào cũng luôn luôn là sẽ nói rất là you are the face of esports, nhưng mà anh hãy kể về em á, but để có Riot này, để có họ đang đầu tư mà họ đang là dành, rồi em là một ở trong 4 người ở trong cái clip đó, thì cái đó là cái mà anh cũng thấy là nó rất là, đó là cũng là không phải chỉ là ở Việt Nam đang kể về em, but mọi người xung quanh global team, mọi người đang nhìn thấy em ở trên một cái level rất là đặc biệt. Lúc mà em đang có cơ hội để gặp các bạn ở nước ngoài, không phải chỉ Việt Nam, mà mấy bạn ở khu vực giống LPL, LCK hay là Bắc Mỹ hay EU hay gì đó, em có câu chuyện gì đó hay mà em chia sẻ với mọi người không? Từ trước giờ khi mà em thi đấu ấy thì em đầu tiên là phải thành thật với nhau là VCS luôn là một khu vực yếu, một khu vực mà ok có thể mọi người nghĩ là mình hơn Oai Gạc một tí, nhưng mà that's it, đấy là nơi mà mình ở, mình chỉ hơn Oai Gạc một tí thôi, mình chỉ thế thôi. Thì dù sao thì khi mà mình gặp những môi trường mạnh, môi trường lớn, không cần nói đến LCK, LPL, chỉ là Bắc Mỹ và châu Âu thôi, thì mình vẫn là một cái đội nó ở một cái khu vực nó yếu hơn hẳn, môi trường yếu hơn hẳn, thì mình luôn mang một cái tâm thế là một đội cửa dưới, một đội underdog, và mình về mặt hình ảnh cũng như vậy. Nhưng mà thật ra khi mà em nói chuyện được với những bạn bè quốc tế hay những tuyển thủ quốc tế đi, thì thật ra thì họ cũng khá là biết mình, kiểu mình cũng được họ biết tới và bảo là đây là Levi, một tuyển thủ Việt Nam ở VCS các thứ. Ví dụ như là đợt vừa rồi em stream thì em chỉ có một kiểu em lên mạng, em có nhiều người edit em cái ảnh mà chọc đầu do anh TK á. Thì nó anh cũng không hiểu nhá. You have to explain it to me later. Thì nó chỉ vui trên mạng thôi, kiểu các bạn fan chế ở là Levi nếu mà để kiểu tóc của anh TK thì sẽ ra sao nhỉ? Thì em chỉ nói vui như vậy thôi, các bạn bắt đầu chế ảnh. Thì thậm chí là những cái moment vui vẻ đấy nó còn lên cả trên diễn đàn ở bên Hàn. Xong có một bạn là bạn Ryu, là huấn luyện viên của đội ra BFX nói chung là một đội LCK đi. Em cũng không xin lỗi nhưng mà không biết phát âm cái tên đội làm sao cho nó chuẩn, thì BFX thì có nhắn em cười, gọi là ở đây bọn Hàn đang nhìn được cái ảnh này kìa, không cười, tức là người ta cũng đã có cái sự nhận diện mình, kể cả những khu vực của người ta, kể cả bên Hàn. Hay là đợt mà em sang Hàn thi đấu năm 2023 á, cùng anh TK và Gam á, thì thậm chí con em gái em nó học ở bên đấy, du học ở bên đấy, thì nó có một người bạn em gái anh bảo anh tao là Levi này, xong rồi có một người bạn ở bên Hàn, một người Hàn, ôi thế cho tao xe chụp hình. Thế là kiểu bạn đấy là kiểu không biết đi từ đâu tới, nhưng mà con em gái nó đưa địa điểm, xong rồi bạn đấy đi đến địa điểm đấy để xin chụp hình với em. Thì ok, cái độ nhận diện của mình có vẻ như là nó cũng được một số bạn bè quốc tế người ta biết. Nên là em nghĩ khi mà các bạn Việt Nam đi, các bạn tuyển thủ Việt Nam khi mà đi quốc tế đi, đừng bị quá tự ti về cái năng lực hay là về cái độ nhận diện của bản thân mình hay là khu vực mình. Tại vì mình cũng phải có một chút tự tin khi mà mình đối diện với những ông lớn, kể cả về bên ngoài game. Tại vì bên ngoài game rồi mới đến bên trong game, khi mà mình tự tin về nhiều thứ thì lúc đấy nó nâng hết lên cái sự tự tin của mình lên, thì lúc đấy mình sẽ có thể là sẽ dần dần cải thiện được cái thành tích. Any memorable matches, cái nào mà quốc tế mà em sẽ nhớ, mà một cái trải nghiệm vui nhất hay là buồn nhất? Buồn thì em mới kể. Vui. Bây giờ là vui ạ. Vui đi. Vui. Thay đổi không khí tí đi. Thực ra thì em rất là tự hào khi mà khán giả họ hô tên mình. Em nghĩ ai cũng vậy rồi đúng không? Of course. Thì hồi 2017 thì em cũng sẽ có vài những kỷ niệm như vậy rồi, nhưng mà nó không có được ghi hình lại một cách rõ ràng và kỹ càng bằng cái đợt mà 2022 lúc mà Gam đánh với Top Esports thì What were they saying? Levi? Em cũng không nhớ. thì đấy là cái mà em thấy rất là vui, tại vì mọi người đang tiếp thêm cho mình năng lượng, và mình thật sự cảm nhận được cái năng lượng đấy một cách rõ ràng. Và cái điều đấy làm cho mình nhớ, và đấy là kỷ niệm em thấy rất là vui. Anh mới ở New York 3 hôm trước, anh đi qua Madison Square Garden, anh quay cái clip luôn, anh kể là ở đây là cái clip mà mọi người nếu như watch cái MV Sacrifice đang kể về game ở 2022.
at Madison Square Garden. Và anh cũng rất là tự hào. Và cái moment đó là cái moment mà làm cho anh wow, để vì đó là cái lần đầu tiên anh được đi chung kết thế giới, đi một cái giải quốc tế. Anh đó là anh nhìn thấy được wow, this is a global sport. Một cái mà là đương nhiên là lúc đó là anh là người Mỹ, mà để đi Madison Square Garden, đi New York, một cái thành phố rất lớn như vậy, mà nhìn thấy hình ảnh game và chung kết thế giới xung quanh Times Square, xong đến Madison Square Garden để có team của mình đang thi đấu để đại diện cho Việt Nam, đó là luôn luôn một cái kỷ niệm mà anh rất là luôn luôn tự hào. Lúc đó mẹ anh cũng ở trong cái fan khán giả, mẹ anh khóc, mẹ anh không hiểu what's going on. Lúc đó mình biết được top esports and everybody was like GAM. That was a beautiful moment, man. That was probably one of my favorites. Yeah. And cái đó là cái mà người ta bỏ vào cái music video luôn, you know what I'm saying? Bây giờ nhìn lại cái sự nghiệp của em á, là nếu em nói chuyện với bạn thân em lúc mà em 15 tuổi, em sẽ kể bạn đó, em sẽ nói bạn đó gì, what kind of advice em sẽ đưa cho bạn đó, hay là bây giờ em nói cho mấy bạn trẻ bây giờ? Em nghĩ nha, nếu mà lời khuyên gì cho một thằng Khánh của năm 15 tuổi, 16 tuổi đi, thì em nghĩ là chả cần khuyên gì cả. Tại vì thời điểm đấy em nghĩ là em có những cái yếu tố rất là trẻ, rất là riêng, em không có những cái nỗi sợ. Mà đến tận bây giờ em nghĩ là những cái nỗi sợ nó mới bắt đầu nhiều lên trên người của em. Nên là bắt đầu kiểu cảm thấy lo lắng rất là nhiều. Còn hồi đó nha, mình có một cái niềm tin rất là mãnh liệt rằng khi mà mình đã bước chân vào con đường này rồi là mình sẽ thành công. Em thật sự tin rằng là em sẽ làm được, em sẽ làm một game thủ giỏi. Có thể là mình không nghĩ mình là một game thủ xuất sắc, nhưng mà mình nghĩ là mình sẽ là một game thủ giỏi. Và ở thời điểm đó thì mình thật sự tin rằng em sẽ theo đuổi được con đường này và em sẽ làm được, em sẽ thành công được. Nên nếu mà khuyên các bạn đi thì em nghĩ là đầu tiên là các bạn phải biết được là khả năng của mình ở đâu. Tại vì để có được cái sự tự tin hồi đó thì em cũng biết là rằng em khá giỏi chơi game, em khá là có năng khiếu để em chơi game. Thì đầu tiên mình phải biết được khả năng của mình ở đâu, và khi mà mình biết được khả năng của mình nhận biết được rằng là con đường theo đuổi mình nó có thành công, nó có khả năng thành công hay không, và mình nhìn thấy được cái tỷ lệ thành công của mình nó cao rồi ấy, hoặc là nó cũng chỉ là trên 50% thôi, thì mình thêm niềm tin vào. Mình cứ tin tưởng rằng mình sẽ làm được thì cái tỷ lệ thành công của mình nó tự nhiên nó sẽ cao hơn. Và phải cần thêm một cái yếu tố kiên quyết nữa là mình phải thật sự cố gắng. Em nghĩ là ở thời điểm đó thì thậm chí cho đến thời điểm hiện tại chăng nữa thì em nghĩ là em cũng là một người mà em khá cố gắng và em luôn có một cái niềm tin rằng mình sẽ làm được. Đấy là hai cái yếu tố mà em nghĩ là phải có nếu mà bạn muốn theo đuổi em nghĩ là bất kỳ những cái lĩnh vực gì thì cũng cần hai cái yếu tố đấy. Còn nếu khuyên gì thì chắc là thôi, nhiều khi là cố gắng hơn nữa đi, biết đâu thành công hơn sao? Biết đâu thành công hơn sao, cố gắng hơn nữa đi. Thì anh nhớ năm ngoái mình cũng ngồi đây nói chuyện với nhau, thì lúc đó là mình sắp vào LCP. Sau em cũng nói là em sẽ tiếp tục. Thì là anh cũng muốn biết là tại sao là ở trong thời điểm hiện tại em chọn để giải nghệ. Đầu tiên thì chắc em phải nói về cái lý do đã. Thì lý do mà em quyết định giải nghệ thì nó chủ yếu đến từ việc là em muốn dành nhiều thời gian hơn cho bản thân, cho gia đình, cho bố mẹ. Em cũng xa nhà 10 năm rồi. Thì em là một người mà cũng khá là truyền thống, một kiểu muốn dành nhiều thời gian hơn cho bố mẹ. Và nói chung mình cũng có tuổi rồi, và chung là một người cũng hơi truyền thống đấy, thì nhiều khi là kiểu mình cũng phải nghĩ đến việc là lấy vợ, đẻ con cái các thứ rồi. Chỉ nghĩ thôi nha. Nhưng mà ý là mình cũng biết là mình cũng không còn quá trẻ nữa. Thì lý do mà em giải nghệ là chủ yếu là thời gian. Thì năm ngoái em cũng đã có một cái suy nghĩ rằng là em muốn dừng lại rồi. Mặc dù chưa có một cái gì gọi là chính thức công bố rằng là mình sẽ dừng lại hay là ý định gì cả, nhưng mà ý là năm ngoái cũng có suy nghĩ. Và lý do mà năm ngoái em tiếp tục em thi đấu tiếp là vì giải đấu LCP. Tức là năm ngoái thì em đang là tuyển thủ đội trưởng của một đội hay nhất Việt Nam. Tại vì năm ngoái mình vô địch 2 lần mà, không ai có thể bàn cãi điều đó. Nên là lúc ấy thì em có một cái suy nghĩ rằng á, LCP là một giải đấu lớn, mình phải thi đấu với những đội tuyển khu vực khác. PCS là một khu vực rất là mạnh, họ luôn là một khu vực mạnh, và có cả LJL, thậm chí là đội từ Úc. Thì em nghĩ là mình đang là một đội mà mạnh nhất Việt Nam, thì nếu mà ở thời điểm hiện tại
em rời đi thì đâu sẽ là gương mặt của Việt Nam để thi đấu với những đội đấy. Nên là em cảm giác như là em sẽ ở lại, em muốn thi đấu thêm 1 năm nữa để em cố gắng cùng anh em, cùng với mọi người ở VCS mình đạt được một cái thành tích tốt tại LCP. Và 1 năm vừa qua thì em nghĩ là mình cũng đã có những cái thành tích mà mình cũng có thể được gọi là tự hào, tại vì mùa xuân thì mình cũng hạng nhì, cũng mém vô địch chứ đâu, thiếu có một trận thì BO5 yes, thì cũng hạng nhì. Và yes, ở mùa hè thì hơi tiếc vì mình cũng không làm tốt được, nhưng mà dù sao thì cũng có một team VCS đang làm tốt hơn. Tức là cái mindset của em là ok, team Secret họ thắng thì chắc chắn là họ thắng bởi vì họ đã làm tốt hơn mình. Thì ở thời điểm hiện tại thì em cũng được phần đầu tiên là em cũng bớt lo về cái chuyện là VCS mình sẽ thể hiện ra sao khi mà đi với LCP. Tại vì em thấy các team VCS cả GAM và Viking cũng như là team Secret họ đều đang làm rất là tốt. Bản thân team mình cũng đang làm rất là tốt, mình cũng có những cái cơ hội nhất định khi mà thi đấu với những team mà mình nghĩ là những đội tuyển mạnh từ VCS. Thì cái phần đấy là em cũng cảm thấy thoải mái hơn với bản thân. Và một cái nữa là ít nhất thì em cũng đã có một mùa giải LCP để em thử thách bản thân cùng với những người anh em trong team, và cũng đã có những trận đấu hay. We had a good run. Nên em nghĩ bây giờ thì chắc là đến lúc rồi. Thì nó là năm nay. Thì bây giờ trong cái 10 năm của em về cái làm sao, what was cái là cái hack hay cái level up của em á để em giữ cái phong độ của em? Phong độ, yes. Thì là theo em là what were the biggest hacks để mình học được, để mọi người nếu mà ai muốn become game changer giống em thì là nên phải học được gì về em đây? Em nghĩ câu trả lời nó đơn giản lắm. Mình phải cố gắng hơn. Tại vì em thì em nghĩ là khi mà mình càng lớn tuổi thì em nghĩ là mình sẽ càng bị nhiều thứ khác nó làm ảnh hưởng đến phong độ thi đấu. Ví dụ như là em ở thời điểm hiện tại thì em cũng bị lo nghĩ đến cái việc là về nhà dành nhiều thời gian hơn cho bố mẹ, gia đình, rồi tương lai sau này mình còn phải lập gia đình các thứ đi. Thì đấy là những cái mà nó có thể nhìn thấy bằng mắt thường là ai cũng khả năng cũng sẽ bị ảnh hưởng như thế thôi. Hay là những cái dấu hiệu về mặt người ta hay nói là tay chậm rồi não chậm khi mà già đi đấy, thì tay chân chậm chạp đi đấy, thì để làm sao để giữ được phong độ mình phải cố gắng nhiều hơn. Mà cái việc này nó khó, rất là khó nhá, nó đơn giản vậy thôi nhưng mà nó rất là khó. Tại vì cái sự cố gắng ở đây ấy nó càng ngày càng khó hơn, tại vì mình có tuổi thì cơ thể của mình thì nó sẽ phản ứng theo một cách nó mình không thể nào mình cứ ngồi mình luyện tập như hồi xưa mình cảm thấy là nó thoải mái được. Bây giờ mình có tuổi một chút rồi thì cái việc luyện tập mình cố gắng hơn thì mình cũng sẽ tốn nhiều cái nghị lực hơn, cái sự quyết tâm hơn để mình làm được điều đó, tại vì cơ thể mình thì ngày càng mệt mỏi hơn mà. Và nó cũng không chỉ dừng lại ở mặt chuyên môn hay là tay chân nhanh nhẹn đấy nữa, nó còn phải ở mặt cảm xúc, tâm trạng các thứ nữa. Thì em nghĩ là khi mà mình càng ở lâu trong nghề, đồng ý là mình sẽ có nhiều kinh nghiệm và mình sẽ có cách để mình kiểm soát cảm xúc tốt hơn. Nhưng mà khi mình càng ở lâu thì mình sẽ lại càng có những cái cảm xúc nó pha tạp đi. Nó càng có nhiều cảm xúc để mình phải kiểm soát lại. Nhiều cái lo lắng về cái việc tương lai của mình, trận này mình thua lỡ mình không có cơ hội làm lại thì sao? Mùa giải này mình đánh không tốt, nữa mùa giải sau mình không được đánh nữa thì sao? Những cái cảm xúc đấy nó cũng có thể là những cái cảm xúc mà nó ngáng đường mình, hoặc là thậm chí là ok mình đã có nhiều kinh nghiệm rồi, và nhiều khi là những cái cảm xúc mà trước đó mình thua rồi ấy, không bây giờ mình lại gặp lại một trận y chang thôi mình lại bị suy nghĩ là ê lỡ mình mà thua tiếp như lần trước thì sao? Thì đấy là những cái cảm xúc mà mình cần phải xử lý. Còn hồi trẻ thì em nghĩ là có cái cảm xúc là nhiều khi là tâm lý anh giải mình không tốt, tại mình trẻ quá mình sợ. Nhưng mà nếu mà người nào mà có cảm giác không sợ khi mà còn trẻ rồi á, thì như em đi, hồi trẻ em không sợ thì lớn lên em bắt đầu em có những cảm xúc nó pha tạp vào thì nó mình biết sợ nhiều hơn. Nên là em nghĩ cảm xúc nó cũng là một điều mà mình cần phải cố gắng để mình kiểm soát cả về cảm xúc cả về cơ thể. Thế bây giờ em có một cái tip nào để em về cơ thể em đang làm gì? Anh biết là phải chịu khó hơn, but để nếu đi sâu hơn tí thì là một cái ví dụ để các bạn là một cái habit gì đó để em chia sẻ với các bạn để các bạn cũng học được em. Nói thật với các bạn là nói thật với các bạn với cả anh tí gầy đây là em làm cái điều đấy không tốt, em làm không được. Nhưng
Thần tượng của em Faker. Ừ. Thì Faker là người mà làm rất tốt cái việc gọi là em thì em đọc báo thôi nhưng em không có phải là người quen nên là em không có nói chuyện gì cả, em đọc báo thôi. Thì em biết là Faker thiền Yeah. và tập piano, đọc sách Ừ. các thứ. Đấy là đều những cái thói quen để giúp mình kiểm soát cảm xúc. Yeah. Nhưng cái đấy em làm không tốt. À. Em làm chưa được. Chưa Em được, cũng chưa được. cố gắng em làm những một Để có vài những nhiều cái thời thói gian quen. nè. Em cũng cố gắng để em đọc sách các thứ nhưng mà ok thì mình làm vẫn chưa tốt cái mảng đấy. Yeah. Và song song với cái đấy thì mình cũng phải tốn nhiều hơn những cái năng lượng của mình để mình nỗ lực mình luyện tập. Ừ. Nên em nghĩ là mình càng lớn thì mình càng phải cân bằng giữa hai cái đấy hơn, giữa việc luyện tập và giữa việc quản lý cái cảm xúc, kiểm soát cảm xúc. Yeah, yeah, that's super important. Thì vì anh cũng biết là em cũng đã công bố là em sẽ giải nghệ, thì là Yes. what is next? Where are we gonna see Levi? Levi ở trong 1-2 năm sao? Nhà sáng tạo nội dung, streamer. Streamer. Thì, yes, thì anh TK nếu mà anh TK quan sát cái cách mà em nói chuyện với các bạn trong team ấy, ok những cái lúc mà cần nghiêm khắc thì em vẫn nghiêm khắc nhưng mà đa số là em sẽ cười rất nhiều. Yeah. Em rất là vui vẻ và hay trêu chọc các bạn rất là nhiều. Thì đấy là cá tính của em. Em muốn làm cho cái không khí của em đang ở, cái không khí của môi trường mà em đang ở nó vui hơn bằng cách mà em chọc mọi người, em làm cho mọi người cười, mọi người vui. Và em thực ra là người mà hấp thụ những cái năng lượng tích cực của mọi người khá là tốt. Tức là khi mọi người vui và đặc biệt là những cái người mà người ta vui bởi vì em làm cho họ vui á, thì em thấy rất là vui. Thì đối với em thì công việc streamer là một công việc mà quá phù hợp với cái tính cách mà em vừa mô tả, nên không có lý do gì mà em không làm streamer cả. Nên là đấy sẽ là cái hướng đi của em. Nice. So, I mean, do you have a lot of fun làm cái stream cho chung kết thế giới? Em kể về là cái trải nghiệm đó được không? Co-streaming for chung kết thế giới lần đầu tiên sao? Lúc trước thì em cũng có stream khá nhiều nhưng mà ở năm ngoái thì em thật sự là em muốn tập trung hoàn toàn, tại vì em cũng biết là kiểu mình càng già hơn thì nhiều khi cái năng lượng mình cần dồn vào luyện tập nó càng tốn nhiều hơn đấy. Mình cũng không có nhiều năng lượng và không có kiểm soát cảm xúc đủ tốt thì mình có thể tiếp tục mình vừa livestream vừa tập trung thi đấu. Nên là năm ngoái cũng không stream khá nhiều, nhưng mà đến cuối cùng thì cũng có một dịp để coi stream chung kết thế giới xong rồi xem giải cùng mọi người. Thì em thấy khá là vui với cái cách mà nói chung là mình cứ ngồi ở nhà thôi. Thì khi mà mình đi thi đấu ấy thì chắc chắn là mình sẽ làm không tốt, tại vì cái người tốt thì mình là người vô địch rồi, là tiêu văn rồi. Nên là khi mình thi đấu thì chắc chắn là sẽ có nhiều cái mình làm không tốt, và những cái mình làm không tốt đấy thì khán giả ở nhà thì sẽ có những cái cảm xúc nó tích cực, nó tiêu cực, và đa số là nó tiêu cực khá nhiều khi mà đội tuyển mà họ yêu làm không tốt. Thì em cũng được trải qua những cái cảm xúc đấy. Khi mà nhìn thấy những team mà mình thích họ thi đấu không tốt ấy. Đợt này thì em cổ vũ team City of Wales rất là nhiều, thì team City of Wales cũng kết thúc với hiệu số là 1-3. Nó giống với GAM. Và mỗi khi GAM kết thúc với hiệu số đấy thì tất nhiên là cũng sẽ nhận được những cái ý kiến mà nó có nhiều ý kiến tiêu cực. Thì như em nhìn ở nhà, đặc biệt em là người có chuyên môn nữa, nên là những pha mà kiểu nhiều người này người kia thi đấu chưa được tốt thì nhiều khi em là người cũng nhìn khá là rõ, và em cũng biết rằng là khi mà em lên sân khấu thì chưa chắc em đã làm được như vậy, nhiều khi em cũng thi đấu còn tệ hơn nữa ấy. Nhưng mà mình ngồi nhà thì mình được trải qua những cảm xúc của người xem. Đầu tiên là em thấy đồng cảm với người xem, nào em thấy ok mọi người chỉ trích bọn tôi đúng, mọi người có quyền chỉ trích bọn tôi. Và thứ hai là với tư cách là một tuyển thủ thì ok em cảm nhận được là em phải cố gắng hơn khi mà em đi thi đấu. Tại vì ok mọi người ở dưới nhà mọi người nhìn mình và mọi người thật sự là thấy buồn. Mọi người thấy buồn và cảm xúc của mọi người bị ảnh hưởng bởi cái màn trình diễn của mình, thì thật sự thì mình cũng phải có trách nhiệm một chút. Đây là nhắn gửi đến các bạn mà đang còn thi đấu nhá. Xin lỗi các bạn bởi vì tôi đã rút lui về rồi. Thì đấy là trách nhiệm của các bạn đấy. Nên ok, những người mà đi lên thi đấu và người ta cũng phải có một cái gì đấy trách nhiệm cho các bạn khán giả ở nhà. Tại vì các bạn khán giả thì cũng là người mà cổ vũ mình, và khi mà mình thi đấu không tốt thì các bạn khán giả cũng là người mà các bạn thấy buồn. Nhưng có một cái nữa em khác các bạn khán giả ấy, là em thấy đồng cảm với tuyển thủ nhiều hơn. Tại vì em là người mà trải qua y chang những cảm xúc ở trên sân khấu và trải qua y chang những cái bình luận tiêu cực của mọi người. Em là người đọc, em là người thấm, em là người hấp thụ hết những cái tiêu cực đấy, thì em biết là những cái đấy nó ảnh hưởng khá là nặng lên tâm lý của tuyển thủ hay là lên cái cảm xúc của tuyển thủ. Thì nói chung thì em cũng là một người mà khá đồng cảm, nên là nhiều khi em cũng muốn khán giả tích cực ủng hộ, cố gắng động viên nhiều hơn là chỉ trích.
Mặc dù chỉ trích thì cũng ok thôi, nhưng mà chắc là cố gắng chỉ trích xong thì động viên một tí thì người ta cũng đỡ buồn. Đấm xong rồi xoa. Nhưng mà ngày xưa là em có câu chuyện nào mà em bị là nhiều người trích quá, hay là viết một cái gì đó mà làm cho em là buồn lắm không hay sao? Em nghĩ là nếu mà thật sự buồn nhá, thì là em cảm nhận được mọi người thật sự buồn vì mình, chứ còn mọi người chỉ trích thì em không phải là buồn đâu, em không buồn đâu. Nhiều khi em có đọc và em thấy tổn thương nhưng mà em không buồn, nó không phải là gọi là cảm xúc buồn. Buồn thật sự là khi mà em biết được rằng những người hâm mộ mình, họ thật sự buồn vì mình. Ví dụ như đợt thua ở LCP thì khi mà em nghe là có bạn khán giả, bạn ngồi trên khán đài, bạn khóc quá trời khóc ấy, thì đấy là lúc mà em cảm thấy thật sự buồn. Thì em buồn khi mà mọi người đang buồn vì em. Còn mọi người mà chỉ trích em thì thật sự là lúc ấy có tổn thương thì tổn thương thôi, nhưng mà cũng buồn đâu. Mọi người nói chuyện chỉ trích bằng một cái tông giọng hết sức là hết sức là láo, hết sức là, chung là mấy cái tông giọng đấy thì mình không buồn được, mình thậm chí còn giận ngược lại chứ buồn gì. Nhưng mà những người mà người ta thật sự cổ vũ mình và người ta buồn về mình, đấy là những cái mà làm mình buồn thật sự. Nào cái moment lúc mà sắp mình đang đi về á, vào xe mà anh nhìn thấy mấy bạn mấy bạn giống là fan game là nữ, all the game girls, lúc đó là anh mới muốn khóc rồi. But, that comes with sports and stuff, so okay, so bây giờ là em sẽ là tập trung vào stream. Thì ngoài stream á thì are we just gonna see Levy streaming chơi Liên Minh Huyền Thoại, hay là em sẽ làm như any IRL streaming? Em biết là cái đó cũng là một cái mà rất là nhiều người đang quan tâm về xung quanh thế giới á. Thì em có cái kế hoạch gì không? Em đang cân nhắc khá là nhiều thứ. Đặc biệt là đầu tiên là em chắc chắn là em vẫn sẽ chơi Liên Minh Huyền Thoại, vẫn sẽ cố gắng để xin coi stream những giải đấu lớn để cùng cho các bạn khán giả khác xem cùng em. Và em cũng cân nhắc, tính em thì nói thật là nó cũng có tí sao ta, cạnh tranh vào thì nó mới phát triển được. Thì thi đấu chuyên nghiệp lâu thì cái máu cạnh tranh trong người mình cũng tăng lên dần, cái tính cách đấy nó cũng tăng lên dần. Thì biết đâu là em đang cân nhắc cái việc mà em chuyển qua em chơi TFT. Anh chưa biết game đó không? Game đấu bằng chân lý. Thì cái game đấy là game một người, và khi mà mình thi đấu các thứ hay là mình luyện tập các thứ thì cũng có thể stream cho các bạn khán giả xem được. Và nếu mà mình có cơ hội được đánh giải thì cũng có thể là mình stream luôn trong lúc đánh giải. Nói chung là cái hành trình của mình thì các bạn sẽ được chứng kiến. Nên là em cũng khá là cân nhắc cái việc mà chuyển qua TFT để thử sức. Biết đâu mình được đi chung kết thế giới ở cái game TFT thì sao? Kiểu Once Again Levy ở chung kết thế giới nhưng mà ở game khác. So em cũng không phải là retire as a professional eSport player, em vẫn có cơ hội, but maybe just retire from Liên Minh Huyền Thoại, đúng không? Maybe. Nhưng mà tại vì kiểu các bạn mà nói là professional mà các bạn chơi TFT thì thực ra toàn là streamer. Các bạn, mặc dù các bạn đi đánh giải thật nhưng mà toàn là streamer mà, nên là khả năng là cái cơ hội mình cũng có, nên là mình phát triển theo cái tư cách là một streamer thôi. Và biết đâu được rằng mình may mắn thì sao, tại game đấy cũng cần khá nhiều may mắn. Nó có rất là nhiều kỹ năng như em biết, nhưng mà có nhiều cái luck ở trong đó. Luck nhiều hơn là skill. Không, nhiều hơn cái luck ở trong Liên Minh Huyền Thoại. Em nghĩ là skill sẽ nhiều hơn luck rất là nhiều, nhưng mà nếu mà mình chỉ dựa vào may mắn không thì biết đâu mình cứ vái trời cho con may mắn thì mình cũng có thành tích tốt thì sao. Man, thôi cái bây giờ là anh cũng muốn hỏi em là bây giờ là what's one fun memory if you think about game ở trong cái thời gian vừa rồi, là anh này, em này, what's one fun memory that you can think of to share? Không có đâu anh. Hả? Không có fun đâu. Áp lực lắm. Áp lực lắm à? Áp lực lắm. Đối với em là áp lực lắm, không có fun đâu. Kiểu phải cố gắng để mình có được thành tích tốt. Vậy dù sao mình cũng biết là cái trách nhiệm của mình khi mà mình thi đấu ở LCP là mình phải có một cái thành tích tốt. Tại vì mình đang cũng đại diện cho cả VCS nữa, nên là thật sự thì áp lực lắm. Nhưng mà fun thì em nghĩ đó chỉ là ở outside the game, kiểu ngoài đời mình chơi với nhau thì fun thì tất nhiên phải lúc mà mình thắng rồi, mình được đi Canada, mình được đi Ả Rập các thứ, thì lúc đấy là lúc mà mình có những cái moment fun ở ngoài đời. Thì nghĩ là thì nó cũng khó, tại vì đấy là những cái nhỏ mà cái kiểu ở ngoài đời trêu đùa với nhau trong những cái tình huống nó đời thường thôi. Cái fun anh Hiệp chẳng hạn, anh Izumin này đợt đi Canada là có thanh toán nhầm thẻ của Red Game tài trợ nhầm với thẻ của vợ. Thanh toán bữa cà phê mất 1 triệu, bị vợ mắng quá trời mắng. Thì đấy cũng là một cái moment mà em nghĩ là nó cũng fun, nó cũng vui.
No, I mean, anh cũng đầu tiên anh cũng muốn cảm ơn em. Dạ. Mình cũng có một cái hành trình cùng nhau cũng là hơn 4 năm á. Đấy, hơn 4 năm. Anh think không biết là 5 năm hay sao á. Em nghĩ là lần đầu tiên anh 2021. TK, vâng, 4 năm. Lần đầu tiên TK mà gọi là tiếp cận với bọn em là sau khi bọn em vô địch 2021. Đúng rồi. Yes. So it's been a long journey. Thì là đầu tiên là anh cũng muốn cảm ơn em. Tại vì là mình cũng có rất nhiều cái trải nghiệm cùng nhau. Vì em, vì game anh cũng có cơ hội để cũng bước vào một cái định hướng mới, một cái career mới mà cũng có cơ hội để đi rất là nhiều nơi. Mà cái hay nhất là mình được đại diện cho Việt Nam cùng nhau, cho VCS, cho LCP, truyền cảm hứng cho mọi người. And it's been a lot of fun, man. So I just want to say thank you. Em biết là nhiệm kia đúng mà mình được ngồi với nhau, cũng chia sẻ, cũng khóc một chút cùng nhau. Nếu mà ở Đài Bắc, you know, but those are the memories that I appreciate. Cũng có nhiều cái mà cũng là lần đầu tiên. So a lot of it's hard for me sometimes to say it in tiếng Việt, but all I want to say is thank you, man. Yes. My man, my captain forever, dude. Anh biết là anh rất là yên tâm, tại vì anh biết là em sẽ làm gì, cái tính cách của em là, you know, you're always gonna do your best. So, you know, we're always here to support you. Thank you for everything that you've done for GAM, for us, cho Liên minh điện thoại, cho Việt Nam. So, anh cũng mong muốn để nhìn thấy là the steps coming soon. And hopefully maybe we get to do some other stuff together. I don't know. Maybe I will start playing TFT and I will challenge Levy, you know? No way. So, cái đó là Limited điện thoại thì là no way rồi, but maybe TFT I can, so let's see. But I just want to say thank you. Any last words that you want to say or chia sẻ với mọi người ở đây không? Em chỉ muốn cảm ơn thôi. Đầu tiên là cảm ơn anh TK, bởi vì anh TK đã thật sự là giúp đỡ bọn em nhiều trong lúc mà em nghĩ là khi mà anh TK tới thì lúc đấy bọn em cũng chắc là gọi là gặp khó khăn đi, hoặc là cũng có những cái định hướng các thứ nó cũng chưa được rõ ràng, thì anh TK tới và anh nghĩ em nghĩ anh là người chủ mà đã giúp bọn em khá nhiều trong cái việc mà an tâm thi đấu hay là gì. Phong độ của bọn em thì cũng một phần là nhờ bên ban lãnh đạo và những người mà đã giúp đỡ em. Và đối với các bạn fan thì thật sự là cũng chỉ biết nói là cảm ơn thôi. Tại vì đầu tiên khi mà cái quan niệm của em về những bạn fan ấy thì các bạn có rất nhiều lý do để không thích mình. Kiểu các bạn có thể thích một idol khác, idol K-pop, hát nhạc nhảy hay, nhảy đẹp, hát hay, thậm chí là một game thủ xuất sắc hơn bọn em, đẹp trai hơn bọn em. Thì các bạn có rất ít lý do để các bạn lựa chọn, các bạn yêu thích game hay là Levi hay là một người nào đó, thì các bạn vẫn lựa chọn những cái lý do đấy để các bạn thích mình. Nên là thật sự rất trân trọng, bởi vì lý do đấy, cho dù kiểu các bạn cái mức độ thích nó có như nào thì nó cũng không quan trọng. Khi mà các bạn đã lựa chọn thích mình rồi thì đấy là cái điều mà mình đã rất là trân trọng rồi, nên là chỉ biết nói là cảm ơn. This is Captain Levy. He doesn't just play the game, he has changed it. And anh chỉ muốn cảm ơn Levy cho tất cả mọi thứ mà bạn đã hy sinh và làm cho mọi người. Thì I'll see you soon, bro. Yeah. Alright mọi người, anh chỉ muốn cảm ơn mọi người xem tập đầu tiên của Game Changers with the one and only Game Changer himself, Mr. Captain Levy. Thì anh cũng mong muốn là các em sẽ ủng hộ cho anh cho cái podcast mới của Game. Em ủng hộ. Yes, like and share. Bye. Hey bro, you know what time it is? It's scam time. Always.